Ok, bắt đầu ra livestream của tối ngày hôm nay thôi. Chúc mừng mọi người là con LA Noi. Tôi quay lại với game apply rồi. Hôm qua làm một ca làm đấu trường chân lý. Tiếp tục thôi, qua cái vụ án mới. Vụ án gì đây? Ồ, chắc là bị giết rồi. Thấy xác nhân rồi. Những nhìn zombie vậy anh em. Good morning, gentlemen, and sáng what các quý a ông. grand morning it is too. We have just cause for celebration. Galloway and Phelps are sending another fiend to San Quentin. A nice showy trial, and he'll be strapped down with gas seeping into his tiny reptile brain. Now, to fresh business. Galloway and Phelps, task is at hand. The address is on the hill, north downtown off Fremont Avenue. Có chuyện rồi. Đi thôi. Skipper, is the new letter genuine? Now, boys, we all know how many imbeciles are confessing. Trời mưa nữa chứ. Ray Pinker will let us know in good time. Fine morning indeed. We keep locking them up, but the bodies keep piling up. Yeah, Californians love a fad. Đó là con quỷ gọi là cái thằng sát nhân người mình bắt rồi, nhưng mà tại sao lại có nạn nhân tiếp? Chứng tỏ là bắt sai người rồi. Mouthpiece for strips off me at the grand jury. Case got thrown. Greetings from sunny California. Where's it going to stop? Dùng kia chở đi. First the letter, and now another body. Come on, you can't keep on telling me there's not a killer still out there. You know, Phelps, all these arrests on your record are giving you a reputation. You don't want them turning into unsolved. Getting a vicious killer off the streets is more important than my reputation. Really? And besides, landing a big fat marlin is more impressive than an ocean full of minnows. The minnows make it the man, Phelps. You can't always hit home runs. Sometimes you just gotta make first base. Trời mưa chắc trôi hết chứng cứ rồi quá. Hai thám tử. Tôi điều tra án mạng. Đã phong tỏa hiện trường. Thanks. Keep me informed. Will do, detective. This looks awfully familiar. Trông quen thuộc kinh khủng. Y chang như những cái vụ án trước. Nothing original under the sun. Why should murder be any Gọi là What do we have so far? Not much trace evidence to speak Giết of. người xong rồi bị lột hết Storm đồ. blowing around 10 last night and the rain washed most of it Mùi away. ra đêm qua. Looks like she was tipped out of an Quái automobile. bị lôi ra khỏi xe hơi. Some superficial injuries. Strangled with a length of Cắt rope. cổ. And for my money, it's triple braid again. Time of death. From her temperature, maybe 2 a.m. But it was Tầm 2 giờ cold sáng. last night. Usual head Nhưng đêm qua lạnh quá. Blunt force trauma. Knock him over the head, then strangle and Nhanh mutilate. không, bà này được mặc No đồ rồi. message with this one. Chắc At least she was left clothed. I Người doubt khác very biết much rồi. she was concerned with her dignity. The green silk dress is very distinctive. Any sign of her other shoe? No. And no handbag or other personal effects. Và được tử vong mới. Còn cái xác đã. Ôi. Cái cổ It à. appears to be a dry cleaning label. Một cửa hàng giặt Superior ủi. Laundry Services F1363. Cái áo này chắc mới giặt.
cái tay kìa. Hết tiêu dẫn rồi. Thì chắc là vụ án khác rồi. Này cũng không dính gì hết. Bụng kìa. Còn nó chỉ có 3 điểm thôi. Đâu ta? À, dấu chân. Bởi vì số mấy đây? Drag marks. Killer Đầu was ghi lê, moving around, dài ghi lê. surveying the scene. Hung thủ đã đi xung quanh hiện trường để xem xét. Chết xe là cái xác được chở tới đây. Our driver and our killer are most likely one and the same. Hung thủ chỉ có một người. Tiền. Đúng là tiền rơi ở đây. Optimistic, Cole. Tôi thấy lúc nào nó cũng có cái bình này nha. It would take a smarter man than me to connect that. Thôi rồi. Để tôi ra ngoài nè, gọi điện thoại coi. Ý, gì vậy? Nhạc là hết hồn. Ai tới đây? Nhạc thì ghê quá vậy. Detectives, I've been working Cái the thám tử. houses across the street and up the block. This lady thinks she has À, bà something này for hình như us. là người báo tin hả? Detective Phelps, LAPD. I'm Mrs. Barton, Catherine Barton. I live just across the way. Các đối tượng nghi ngờ. Bà này giống như nhân chứng á. Did you see anyone around here last Bà thấy night? có ai lãng vãng ở đây mà Not tối last qua không? night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo. Dù gia cư. Và đâu phải nói dối đúng không? Có thật rồi. Do you have a description? Ông mô tả hắn được không? Gầy cao, Horribly disfigured. I think he Cái gì may kinh have had khủng. an accident in the war. có vết He's thương a trong chiến tranh. very scary, angry man. Any idea where we might find him? One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around. Thank you, ma'am. You've been a big help. Đó là có một người vô gia cư gần ở đây. Anything I can Hắn do hay to hay help. lãng vãng gần khu đồi này Something so vào mỗi buổi ghastly chiều. could happen right here and nothing be done about it. Mà này có gì đâu phải nói dối. Mà này là nhân chứng rồi. Để gọi về tìm giật đuổi coi. Tìm giật đuổi đó ở đâu. Cole Phelps, badge 1247. Cho tổng đài kiếm giùm để mình tới đó. How can I help, Detective? I need an address on Superior Laundry Services. Just a moment. Superior Laundry Services, 1260 West First Street. Can you track down reports of hobo camps in the vicinity of Signal Hill? Just a moment, Detective. There's a large camp under the bridge on Grand between Temple and Sunset. Thanks. Trại của người vô gia cư. Chiều dán xong rồi đó. Giờ mình tới tiệm giặt. Có tiệm giặt ủi trước ha. Đi. Rồi nó trôi hết bằng chứng rồi, ông này nó lên trước rồi chứ. Trước này. Trả đi. You know the way. You can drive. No message. Excuse me? There was no message. Where? On the Vic. The last bodies had something written on it.
This one didn't. I'm failing to follow. Bình thường á, những cái vụ kia giết á là sẽ để chữ lên xác nạn nhân. Còn vụ án này là nó không có lọc đồ, nó cũng không có ghi tên, có thể là người khác giết rồi. This doesn't fit your pattern, Cole. End of conversation. Understand? Rồi, chuẩn bị vô tiền nhập ủi, em đợi tôi xíu nha. Đây, vô. Tôi trả lời tin nhắn rồi cái gì chứ. Còn có điện thoại nữa nè. Vô đây hỏi ông này. LAPD. We're investigating a case. Tôi đang điều tra một vụ án. Labels came up. F1363. Cái mã gọi là mã khách hàng á, mã sản phẩm á. Hôm này lục ra là sẽ ông này ông người Trung Quốc rồi. Anh thử xem đi. Tôi có một đống quần áo cần phải làm. Đã số mấy của tôi quên rồi. Từ từ quên số rồi. Số đuôi là 363 nha. 363. Coi lại. 363 37. Cái này rồi. Đây. Lậm. Có địa chỉ của nạn nhân rồi đó. Đi rồi. Nói chung giờ là mình có nhiều hướng để giải quyết đó. You can drive. I've got a feeling we're about to meet another wife killer. You've always got that feeling, Rusty. Yeah, and it's usually correct. Please, for once, can you not let your assumptions color your detective work? Just you wait. Nordic type show a particular disposition for this stuff. Tới nơi. Nhà này nhìn như đồng quê vậy. Dưới quê à. Có con rồi. Nạn nhân có con, 2 đứa con kìa. Hello? Yes? Detectives Phelps and Tôi Galloway. thám tử. Is your wife? Dạ ông có nhà không? My wife went out last night. Tôi ra ngoài từ tối qua, tôi chưa về. Can you describe your wife? And Có what thể she mô was tả wearing? về vợ We mình were được at không? our friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her Rồi green xong silk rồi, dress, vợ ổng rồi. open-toed white Đúng rồi kìa, shoes. mà cái bộ váy màu Those xanh are lục her rồi favorite kìa. shoes. Can we come in, Mr. Tarleton? I'm afraid we have some rather bad news. Tôi có vài tin khá xấu trong. Do you have someone who can look after your children, Mr. Tarleton? Không I've có been ai trying to trong trẻ arrange a không? sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife Tôi was lo murdered vợ last ông night. đã bị Her body sát was hại found đêm this qua. morning. We're Xác very của bà ấy sorry tìm ở for trên the loss. được tìm trên đồi. Xỉu rồi. I know Đúng mặt this is a rồi. difficult time, Mr. Tarleton, but we are going to need you to answer some questions. First, we're Chúng going tôi to take a cần look at ông trả lời một câu hỏi. You don't think It's that... procedure. You see to your girls.
Tôi muốn đi vòng quanh căn nhà để điều tra trước, xong rồi mới hỏi ông. Ông nói mấy ông nghi ngờ tôi rồi. Nói kêu ông vô coi mấy đứa trẻ đi, cái này chỉ là thủ tục thôi. Stay here till Daddy's finished talking to Tới these đây men. khi Where's Mommy? Everything's bố quay gonna be lại. alright, sweetheart. We would like Mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Terrelson? Let him search. You got nothing to hide. Gì đây? Want to hear something funny, Terrelson? Some bums Probably think not. filling out a missing persons report actually rules them out as a suspect. Nothing significant. Không có gì để chú ý cả. Phòng hai đứa nhỏ thì bình thường. Ở vô phòng vợ chồng đây. Có hình nè. Quạt chim. Cái quạt chim này tôi thấy hoài luôn anh em. To check if she was a regular. Quán bar. Mình thấy vợ chồng Wonder mà why the picture was turned down. sao ảnh lại đặt ấp xuống ta. Hai Chô, anh vẫn chưa tìm được em Chô. Anh vẫn chưa tìm được em. Còn không thì em kết bạn Facebook với anh cho rồi cho lẹ đi. Vì hai cái này là hết rồi đó. Gì lại từ từ. Một cái bóp nè. Game này là game điều tra nha Chô. Không có gì hết. Thì là cái từ từ đó, anh gửi cái link cho em nha, đợi anh xíu. Đợi xíu anh gửi cái link cho dễ. Thám tử đó hả? Ừ. Chia sẻ cho cá nhân. Em đợi tôi xíu nha anh em. Sao chép liên kết. What are we waiting for? Không biết sao chép chưa ta. Mọi người đợi tôi xíu nha. Tôi share cái link cái Instagram. Mấy bữa này mới vừa hết bệnh. Giọng nó còn hơi ồ quá, anh em thông cảm. Nó không chịu thôi. Chia sẻ. Cái Instagram không làm được em. Thôi đợi anh share cái link Facebook nha. Anh share lên Facebook đi. Instagram sao dạo này nó bắt mình quét mã quy code. Đó, Facebook của anh á. Cole, let's get moving. Có gì gửi lời các bạn nha. Hình như sau bức tranh là bị thấp xuống rồi. Rồi có rồi nè. Tàu à. Và sao nó cho mình quét chiếc tàu ta? Là cái diêm này. Baron's bar again. Someone must be real sweet on this dive. Bà vợ hoặc làm chồng là khách quen của cái quán bar này. Được chưa em? Được chưa Chô? Rồi. Tiếp nha, chơi tiếp nha. Bây giờ chắc ra nó chỉ với ông mày thôi. Hết rồi đó. For the record, Mr. Tarleton, what is your wife's name? Tên nhà ông là gì? Teresa. Teresa. Đối tượng nghi vấn. Chữ nghi vấn ông này có thể là giết bà vợ nha. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her.
Mày nói thiệt rồi. Bây giờ phải đoán. Ok, anh thấy rồi. Anh chấp nhận rồi. Ý, từ từ. Đang buồn rồi. Có thiệt nó xạo ta. Chắc bắt dữ lắm. Bây giờ mình phải nhìn khuôn mặt của cái đối tượng mình tra hỏi á, để mình đoán được là ông nó thật hay nói là nó xạo. Nếu nó xạo thì nó sẽ chia làm hai hướng, một là nói dối, hai là mình chỉ nghi ngờ thôi. Cái câu hỏi của mình là cái gì? Tôi cho đợi anh xíu nha, để anh livestream xong đi rồi nói chuyện sau. Mình cũng không có bằng chứng ở đâu. Nếu mà mình chọn nghi ngờ á, nếu mà ông nói dốc á là mình chỉ chọn được nghi ngờ thôi. Giúp anh một like nha, cho anh em giúp tôi một like để tăng tương tác kênh. Dạo này kênh tôi chán lắm, đi làm suốt á, về cái mệt như người á, ít like quá nên view vọt này nọ, tương tác nó tuột. Tôi vẫn nghi ông này nói dối. Anh em nghĩ ông nói dối hay nói thật? Ông nói là ai cũng biết là cái bà vợ là người rất là tràn đầy sức sống, và ông cũng rất là thương bà vợ, ông nói vậy. Tôi nghi là xạo, tại vì tôi nhìn được là cái tấm hình nó bị ấp xuống ở trên bàn. Sai rồi, ông nói thật rồi. No, I didn't kill my wife. Tôi không giết vợ mình. Anh là khốn khi dám nói điều đó. Chứng cứ dán mặt của ông đâu. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right, Bobby had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave. Không, nói dối rồi. Nói dối rồi. Đúng. Ông đã để cho vợ ông say xỉn ra ngoài đường của mình à? She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Baron's bar. She goes there, drinks too much. Anh em chơi con game này là phải đọc kỹ cái sub á. I go and bring her home. Ok. Có nghĩa là trong cái cuộc mà đi chơi của hai vợ chồng á, là bà vợ chán, bà vợ bỏ về trước. Em lại gọi cảm ơn Jojo. Là bà vợ bỏ về trước mà ông chồng giận như sao đó. Rồi ông chồng ông nói có thể là do bà vợ sẽ tới cái quán bar mà bà hay lui tới. Quán bar tôi cũng có địa chỉ rồi. Trạng thái tinh thần của nạn nhân. Mr. Terrellson, was Teresa happy at home? Bà Teresa có hạnh phúc với ông không? Có, tôi nghĩ thế. Xạo chắc luôn. Tại hồi nãy tôi thấy cái tấm hình ấp xuống dưới mà. Hai Vũ Nguyễn. Lâu quá trời không gặp, không vô coi em. Anh em nhìn mặt kìa. Nhìn mặt thấy không? Xạo á. Em mới em like được 23 phút rồi. Giúp em một like anh. Để kênh tăng tương tác rồi. Xạo rồi chắc luôn. Nhưng mà mình không có bằng chứng. Đúng rồi. Cài nhanh đi ông. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. Okay. What time did she leave the party? About 8:30, maybe a little earlier. Ok. Có lẽ là cái câu chuyện nó là vậy nào. Đêm hôm qua em xem phim Mai, nhưng mà em đủ tuổi coi rồi đúng không? Đủ tuổi rồi, em 21 rồi. Bây giờ là phim Mai ai mà dưới 18 tuổi là nó vô nó lục và đuổi ra, nó không cho coi. Cái câu chuyện này là thôi đêm hôm qua ông này với bà vợ đi chơi, có nghĩa là đi tiệc, xong rồi á là ông này chỉ mướn một cái người giữ trẻ tới 9 giờ thôi. Mướn người giữ trẻ tới 9 giờ thôi. Nhưng mà bà vợ bà muốn khiêu vũ tới khuya luôn. Ông giận ông bỏ. Rồi ông xông ra ông bỏ về trước.
Ông nói là bà vợ không, hình như là ông không bỏ gì trước mà bà vợ bà bỏ đi chứ, là khoảng 8:30. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. I paid the sitter and went to bed. Có thật rồi, có thật rồi. Mặt là rất là điềm tĩnh nha, không có cái gì mà sao động hết á. Game này càng xem càng cuốn, đúng rồi anh. Ông nói thiệt rồi đó. Ông nói là ông cũng ngồi lại đánh bài một thời gian cái hết tiền, trả tiền đó rồi bây giờ trả tiền cho người giữ trẻ sao rồi xong đi ngủ rồi. Why did you only report your Có wife sai rồi. this morning? I thought she would have called up last night. Cái mặt tỉnh lắm. Vậy mà cũng sai kìa. Thanks for answering our questions, Mr. Charlton. You'll need to go downtown to identify ông này. your wife's body. I should have taken her dancing. In my experience, Tất Mac, thiệt chứ. if you give in to broads, you'll be giving in to them your entire life. Cái câu cuối mà sai. Cái câu cuối mà chốt mà là đã có thông tin rồi. Khổ quá. Thiếu đầu mối rồi. Operator, give me our... Rồi để lấy cái địa chỉ quán bar. Putting you through now. Mà chỉ biết tên quán bar chứ đâu biết địa chỉ đâu. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross, then send some uniforms over? Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thank you. Rồi, có địa chỉ rồi đó. Bây giờ mình địa điểm nè. Ồ, cái căn hộ này vẫn còn nha. Cái căn hộ này vẫn còn thông tin nha, từ từ. Tôi hỏi hai đứa nhóc được không? If you'd excuse me, ladies. Vẫn còn thông tin. So she went out Đó. with her handbag? Túi sách của nạn nhân ở nhà. Là cái câu hồi nãy ông, cái câu đó mình phải là chọn là ông nói dối mà thiếu cái bằng chứng này nè. Là bà về nhà mà, bà có về nhà nha. Tôi dài rồi. Tôi dài của ông chồng nè. Mày giết người rồi chứ không đâu hết trơn. Ừ. Số 8. You can see if Pinker can match the impression of the crime scene. Trùng với cái hiện trường nha. Ông chồng xong không rồi. Tôi bắt ông chồng luôn bây giờ đây nè. Tôi đi ra ngoài kìa. Còn nhà có nuôi chó à? Ý. À, cái này giống cái ở trong nhà nè. Ông tính là đi du lịch hả? Ở tập 6 mà, đúng rồi, em vẫn còn nghi là vẫn còn. Thằng đó phải là hung thủ được. Tôi đang nghi ông chồng với bà vợ chứ mà không đâu. Phải không chồng lại nữa không? Appreciate your time, sir. I can't believe Teresa's dead. Không được rồi, không hỏi được rồi. Mình quét bị thiếu. Chán thiệt á. Mình phải chạy vô gia cư đi. Bạn phải chạy vô gia cư chứ. Can you drive to this one? Cũng tức luôn á. Có thể là bắt ông chồng rồi đó. Tại vì ông chồng đủ bằng chứng rồi. Rồi ông kia đâu? Ủa? Ông kia ông đứng ở đó chi vậy? Cái ông này thì... I think we ought to investigate the hobo lead. Well, if you think we ought to, then I guess we ought. Đi, lỗi rồi. Với từ từ. Nó có cái tin gì đó. À không, cái đó mình coi rồi. Cái quạt chim mình coi rồi.
ông cộng sự mình nó bị lỗi. Kind of rings true. Lỗi hai tập đó nha. We're looking for a tall, disfigured man at the camp. Could be difficult. Most bums look deformed to me. Come on, Rusty, this isn't gothic fiction. Hobos are just like you or me. They're just men who've fallen on hard times. You ain't much of a detective, Phelps. You think a hobo's like me. Clue number one, how do I smell? Of alcohol and stale sweat. You know, I may be onto something here. Very funny, Phelps. Anh mắc cười nhất. Rất là dài chạy à. Ủa tới đây anh coi hết mà sao anh không comment cho anh biết? Ôi, vô gia cư nè. Chúng tôi một người đàn ông gầy với một cái dạng. Anh biết hắn không? Hả? Cái gì? Tao biết đấy. Cái ông này quá. Không phải rồi, bà kia phải cho còn chiến tầm bậy rồi. Hay là hỏi ta? Calling you stupid would be an insult to stupid people. Vô đây hỏi ta. Để coi đó. Không, không phải rồi. Một cái căn hộ vẫn còn thông tin nha. Cái căn hộ vẫn còn thông tin. Rồi quay quán bar trước đi. Rồi đi. Khu này hết thông tin rồi, khu này là cái bà đó nói là ông này chứ đâu, lại giống như mà ông này ông bị khùng. Can you drive to this one? Rồi, vô quán bar thôi. Gents, drink. Tôi biết không? Ly à? Phelps and Galloway, LAPD. Chúng tôi là thanh tra. It's about Teresa Cái chuyện gì vậy? Yes, it is. Tôi đúng thế. Tôi đã nghe trên đài. Saying it was that Black Dahlia freak again? God damn it. You know, I rang that husband of hers. Tôi đã gọi cho chồng của The cô ấy. babysitter said he was out. If you don't mind, we have a few questions. Hỏi luôn. Lần cuối ông tiếp xúc với nạn nhân là bao What lâu? time did Teresa leave? Around 10:30, I think. 10 rưỡi, tôi nghĩ thế. Không lẽ mới vô nó xạo. Đúng. Đi xe buýt hay là đi xe ô tô hay là đi cái gì? Cô ấy kêu một chiếc taxi. Tất nhiên rồi. The only time she has a drink is when things aren't going so good at home. I was worried about her. She wants a 5-star goddamn wedding. Ông đưa cho mình cái giấy luôn nè. Gì đấy? Put out an APB on the cab. 3591. Should be traceable. Ông gọi taxi giùm. Taxi yellow, taxi vàng. Có luôn cả biển số xe. Phải đi gia cư. Phải đi với ai? Có một báo cáo là đi chung với một gã vô gia cư. Plenty of bums in here, but nothing to fit that description. Nó dối rồi. Nó dối rồi. The likelihood is that whoever she left here with killed her. Give it Nói up. thật đi ông. All right, two Được rồi, creeps có hai thằng khốn tóm lấy cô ấy. Take her dancing. Hứa là sẽ đưa cô ấy đi nhảy. Sure. Mình gọi ông ấy không? One of them was a sailor in uniform. His cap Ồ, said một thằng có thể là USS Indiana. And the other man? The một other thằng là thủy guy thủ. is Richard Bates. Ồ, một thằng là có He's tơ sitting luôn. in the back right now. Giờ hắn này ngồi phía sau. Áo phông màu đỏ. Any idea where she was headed? Không biết phải đi đâu không? Tôi không biết.
Ông khó quá ta. Nếu ông nói ông không biết, ông gọi taxi giờ giùm mà sao ông không biết được. Không có thì mình gọi taxi thôi gì đâu. Chắc nói thật á, chắc thiệt là không biết được á. Chỉ có hai cái là một là nghi ngờ, hai là nói thật, không bằng chứng. Tính anh Vũ anh coi anh comment cho em biết chứ, em biết có người coi cái thể loại game này để làm hoài, chứ nếu em thấy không ai coi là em không có làm á. Nghĩa là chắc nói thật. Cái mặt này rất là ít biểu cảm không? Chọn tin một lần nha. The husband said she Đúng. wanted to go dancing. Ngon. She always wants to dance when she's been drinking. Quấy luôn muốn là khiêu She vũ was lúc trying to nào hả? talk some Bất guys lúc nào into khi taking quấy her say to one xỉn. of the dance halls. Thank you for your help, Mr. Clough. Cảm ơn I'll take it from here. giúp đỡ của ông. Hey, no problem. Phòng màu đỏ kìa. This is Bates. À, cái thằng này That's him. là hắn. LAPD, don't make me chase you shit. Họ đã bỏ chạy lên con. We can't let the Đi son of theo. a bitch get away. Đi theo. Where's that goddamn waitress? Go, Phelps, get after him. Ông kêu lấy xe, còn mình sẽ dưới ý. Come on, got a ride. Get in and drive. Đua theo. I thought you were gonna leave me there. Who knows what this guy will pull when he's cornered? We could have a Mấy killer nhiệm vụ on. này nó chạy kinh lắm á. Ôi! Come on, Phelps, you're letting this lust get away from you. Nhanh lên. I don't think the killer would be kicking back in the bar where he met the Vic in. Listen, a creature of habit is your killer. For some reason, they're sticklers for Nó chạy đâu vậy? He's showing you how it's done. Chậm quá, chắc gãy rồi. Mất tiêu rồi. Nó đâu rồi? Mất tiêu rồi. Từ từ với con thấy này. Với con thấy bóng từ từ. Đâu ta? Nó chạy nhanh quá. Nó chạy đụng mình lum hết trơn. Lại nha. Anh xem trễ lắm rồi. Bây giờ mới xem em like. Không sao em. Không sao anh. Nói chung là có coi là được rồi. Ví dụ như anh coi lại, anh comment em vẫn thấy mà. Anh coi lại anh comment em vẫn thấy là anh coi mà em biết em trả lời luôn mà. I don't think the killer would be kicking Nói back in comment the thoải bar mái. where he met the Vic in. Listen, a creature of habit is your killer. For some reason, they're sticklers for routine. Nó chạy kinh quá. Làm chiếc xe mà nó khó chạy đó. Tôi bình thường tôi làm là để cho cộng sự tôi lái không. Clean this asshole off the road. Mày xong rồi. Mày xong mày rồi. Keep it steady and I'll try to bust his tires. I've had enough. Mày xuống xe. Show me your hands. Okay, Bates. You're gonna Anh have phải trả lời vài câu hỏi. Là sao anh bỏ chạy? Tôi còn có lựa chọn nào nữa. Quan hệ với nạn nhân. Last night, you went drinking with a Tối lady qua, at the bar. anh uống với một người phụ nữ trong quán bar. Và bây giờ bãi đã chết. I'm in the clear on Anh that. không trong sạch chút nào. Tôi vô tội trong chuyện này. Lay it off on him. Are we finished? Cái mặt thằng này thì chứ. Nhìn mặt nó kiểu như nhìn mắt ẻ đi nêu. Cậu mặt đó kìa. Đi lại nha. Do you want my partner to sap you? Mặt cái đầu đó. Trả lời nhanh lên. She was okay. Drunk. Pissed off at her old man, wanting to go dancing. I thought I'd ply her with a few drinks and get my end away. Looks like you're salty had the Mấy này same giống như kiểu mà idea. dụ gái à. Dụ gà. Nói là bà đó gọi là thích khiêu vũ xong rồi. Và mấy thằng này tính lùa. Tính vợ dụ bà này nhậu xỉn đúng không?
Lịch trình di chuyển. So what happened when you Điều left xảy the ra sau bar? khi rời khỏi quán bar. Tên lính thủ đánh bộ gặp nhau với tôi một trận. Sau đó tôi không biết gì nữa. Sao? Chuyện nói xạo anh em ơi, chuyện nói xạo. Mà thằng này thì mình không có bằng chứng. You've done time. Chuyện nói dối. Is that why you Họ ran? vừa ra tù đúng không? On what offense? Sexual assault. Ồ, thằng này phải xâm hại tình dục. on the sidewalk. He flags a cab and jumps in with the broad. We're taking you in, Bates. Tạm giam luôn. Just for a chat. Nice private chat. I'll explain my theory of once a degenerate, always a degenerate. Nhìn cái mặt là biết gian. Take him to Rồi Central. vô tù trước đi He's tính a tiếp. material witness in a murder case. Find him a cozy cell. Dám gọi là dụ dỗ con gái nhà lành không? Cho vô tù luôn. Rồi tiếp. Mình có cái thông tin của lính thủy đánh bộ. Taxi vàng à? Hỏi ông taxi coi. Đừng có điện thoại. Gọi để lấy thông tin của chiếc taxi vàng. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an APB out on a yellow cab, number 3591. Ask dispatch to relay all 3591. sightings of car 11K. No problem. I'll get on the radio. Were there any incident reports filed in the vicinity of Barron's Bar on North Beaudry Avenue? We're tracking a sailor who was involved in a fight outside the bar. Đó, một lính tên lính I can thủy nữa. check the reports, Detective. I have a message for you from Captain Donnelly. Message reads, James Jessup, U.S. Navy able seaman, has information relevant to your case. Rồi, có tên thằng thủy thủ luôn rồi. Detained at Central Thì Station. tạm giữ ở trung tâm Be rồi. our man. Thanks for your help. Chắc bây giờ quay về trung tâm rồi. Quay về đồn cảnh sát rồi. I recognize that guy from the paper. He's a cop. Cái nhà này vẫn còn manh mối nè. Có nghĩa là phải bắt thằng chồng luôn. Tôi đã có thông tin rồi, nhưng mà thằng nó bị chọn sai. You know the way. Cũng dễ sợ. Thằng chồng có đôi chân dính bùn đó. Cái đôi chân đó là nó mang đôi giày trong đi ra hiện trường, chứng tỏ là nó có dính líu tới cái vụ chết luôn, cái vụ ám sát luôn. Đồn cảnh sát. I think we bust in there and find the goddamn man. He's in interview too. Thanks. What do you make of him? Sailor on furlough who looks like he's in trouble and knows it. Phòng thẩm vấn số 2. Điểm số 1 đây. Này hả ta? Phòng thẩm vấn số 2. Tôi vẫn còn chưa có hình dung được trong cái đồn cảnh sát này là cái phòng thẩm vấn, những cái phòng này nó nằm ở đâu thì vẫn chưa nắm được nha. Chắc bên này quá. À đây. Detectives Phelps and Galloway. We know why you're Đây, here. đây. So it would be best if you answered our questions truthfully. I don't want any trouble. That's why I'm Tôi không here. có gói. I Thì heard on the radio tôi about ở this đây. lady getting killed. I Tôi got nghe leads được to cái my vụ seal to come down phụ nữ bị straight chết. away. So why did you kill her? Tại sao cậu I giết didn't cô ta? kill anyone. Tôi không biết ai cả. Look, you need to believe Cái me. này, anh phải tin Let's start tôi. at the beginning. Rồi bắt đầu thôi. You went to Barron's Bar. What time did you arrive? I got a 24-hour pass. I got there around 7. That's where you met Teresa Tarleton? Sure. We had a couple of drinks. Nói dối rồi. So you tried to make a woman who was incredibly drunk? Look,
I'm not proud of myself, but I never hurt her. You took her dancing? That's right. I caught a cab to the Crystal Ballroom. You had a fist fight with Richard Bates over Mrs. Terrellson. You met the guy? He's a creep. You should take a look at him for this. Kiểu này nói dối anh em. Có bắt đảo anh em. Đó nó đảo đó. Mình không có thông tin. Với đọc tra khảo thằng kia. Mình cũng không lấy được cái manh mối gì hết. He's pointing the finger directly at you, Jessup. Cậu ấy nói cậu là thủ phạm trong chuyện này. He had all the time in the world to look for some action. I belted him. I'd do it again. She was better off with me. Sure. You're a shining example of chivalry, Jessup. We're holding you till we can clear this with the driver. Yeah, my CO said as much. Can you put the guy in two in a cell and inform the commander? Sure, detective. Rồi, tạm giam luôn. Chưa đủ thông tin. Got a message for you. Sighting of your disfigured hobo on Grand between Temple and Sunset. And it looks like the beau has a record too. He's wanted in connection with 2 female assaults. Thanks. Hình như cũng mới bắt được cái thằng I say we bust in there and find điều tra cái người vô gia cư này. Điều tra chạy của người vô gia cư. Giờ phải quay lại địa điểm rồi. Bây giờ đây lại rồi. Còn chưa đủ thông tin nữa nên mình không có đi qua đó được. Giờ có thông tin rồi. Giờ quay lại cái trại của người vô gia cư. You're behind the wheel. Three suspects in the can and one on the hook. And still no hard evidence on any of them. KGPL to car 11K. 11K, come in. 11K, go ahead. Patrolman reporting that Bobby Ross's car game is breaking up at midnight. 11K, roger that. Plenty of time to get downtown, Cole. It's possible. Have them bring him in. KGPL, we have Lars Terrellson picked up. 11K, roger. Game này mình không có chơi, mình không hấp tấp được. Nó cứ phải gọi là cầm súng theo luôn hả? Kinh vậy. Chạy vô gia cư. Chạy vô gia cư này ngày xưa. Bây giờ cái chạy vô gia cư dần cũng ok lắm rồi. Phải như kiểu vậy. Ôi, nó chặn cửa lên luôn kìa. Save it for someone who's interested. They're fascists. Come to move us on and steal. Bắn nhau rồi. 6 rounds won't get us far. Need you to stay focused 7. We need to hold out for the cavalry. How do we do that? Trụ đây khi có viện binh. If you want your rightful share, we Killing need make to you fight feel for power. it. Joe Lewis? Mày quýnh ai? Mày quýnh ai? What do you Sọc. think you're Joe Lewis? What's your name? Đâu là gì? Comrade Stalin. Very funny. We'll find out from your personal effects. Stuart Ackerman. You're under suspicion for murder, Ackerman. We're taking you downtown. You can't do anything more to me than what the Japanese have already done. Dám nó lại. Dám thả đàn em ra chống cự tôi. Mày cũng gan lắm. Bắt vô nhà. The Kremlin's over here, Phelps. Toss it, see what you find. Rồi lại cái này rồi. Phải như cái chuyện ngoài lề vậy. I'm off to the Lighthouse Club in Santa Monica. Hello, Jack. Mr. Benson, this is Courtney Sheldon. He's a buddy of mine from the war. Well, I'm sure you two will want to polish some old war stories. Good evening, Jack. Mr. Sheldon. Good night, sir. Take a seat, Courtney.
need your help, Jack. I told you I would have nothing to do with that. Cái đại để cho mình xả hơi cái câu chuyện khác, nó có dính dáng tới câu chuyện mình đang Peddlers need part-time jobs. điều tra hết We á. made a mistake and we're in trouble, Jack. A local Chắc gangster, đồ tể hết á. Mickey Cohen, is putting on the squeeze. So hand it over, walk away. What's stopping you? We had a deal with them that they would dole it out slowly. They said they would supply abortion clinics and doctors, but they've been moving it on to addicts, and they can't cope with the purity. So your problem is with gangsters being dishonest. My problem is that people are dying, and that if this gets back to us, we'll all end up in jail. So how am I supposed to help, Courtney? This isn't the war. I can't just wave a magic wand and clean up your mess. We want you to negotiate, Jack. The only thing these guys understand is force, Sheldon. They got to the top back east by proving to be more vicious than the English, the Irish, and the Dutch. They make their own laws. That's the nature of a secret society. For God's sake, Courtney, you want to be a doctor. How can you fight with that? Nếu buồn ngủ nhưng đi ngủ trước đi. I didn't make it through the war to come back to this kind of shit, Sheldon. Xong rồi. À. 6/13. Ê, gì đây? Ồ, tiền. Ví. Cái gì đây? Ackerman doesn't look like much of a dancer. Ông này ngày xưa là vũ công. Vô gia cư này nè. Hình. À, ông này cũng là Doesn't give me anything to go on. Này cũng là phụ binh. Ui. Nghe đi xiết cổ nè, rồi xong, ông này giết người thiệt rồi. Looks familiar. Safe bet it'll match the mark under Teresa Terrelson's chin. Xong rồi. Này thiệt sự giết người rồi. Có cái sợi dây để xiết cổ bả kìa. Xong. Nó chối. Có sợi dây xiết cổ rồi. Ủa, quay lại cái nhà này lại. Phải bắt luôn cả ông chồng, tại ông chồng cũng có đôi giày. Trời, thằng này hỏi nhức đầu quá. You can drive. Sao nó không cho mình lại hỏi ông chồng lại ta? Thì hỏi sai cái câu đó vậy, cho hỏi lại đi. Trời ơi, thằng nó hỏi thì ghê vậy. The husband has an alibi, but no real motive other than neglect. Jessup's alibi checks out. Bates is a recidivist. He'll be pulling the same stick until we put him away for good. Ackerman has history, opportunity, hard evidence. What motive? We have the evidence. We know she was here. All we need is a confession and we can charge the bum with murder. Quay lại cái nhà này. Tôi tin chắc vẫn còn không tin. Không giấu tôi đâu, ông già. Please, can I have some time to explain to my daughters? Đó.
giấu được tôi đâu. Cái này là gì? Don't think this is any use to us. Rồi, tiếp nha. Bây giờ tôi trả lời tin nhắn. Cái này coi rồi. Từ từ. À, đây. Lars was out in the rain last night. Tại sao ông này ông ra vào buổi tối hôm qua? Hết rồi đó. Tôi biết ngay. Rất ghê luôn á. Đáng lẽ là phải hỏi được. Hỏi được tại sao hôm qua đi đâu đúng không? Mất tiêu cái đạn đấu của tôi rồi. Dễ sợ luôn. Bây giờ đâu có làm lại được. Rồi chứ tao gì? I can't believe Teresa's dead. Không nói không hỏi được, tức ghê. Mình đủ thông tin để mình có thể bắt ổng rồi đó. Fail luôn rồi. Thôi về đồn thôi. Quá buồn. Tớ sát quá. You drive. I need to go over the case notes. Where's that cab got to now? Rồi vô đồn thôi. Going this way. Bây giờ là mình sẽ thẩm vấn cái thằng vô gia cư. Giờ tôi không biết là nhốt thằng đó đang nhốt thằng đó ở đâu. Đây à. Không là cái phòng muốn chụp hình. Còn là có tội rồi đó. Vô chụp hình đó. Ackerman, you were in the Marines. How do you know? Vẫn là lính thủy đánh Or bộ đúng không? selected big guys for flamethrower duty. That's how you got the burns. Life expectancy was 5 minutes for a guy in flamethrower detail. What kind of a government puts weight like that on a man's shoulders? You'll get no argument from me. It was a heavy load. You feeling sorry for this smelly fuck? Why Động did cơ you giết kill người. Mrs. Terrell? Tại sao ông lại giết bà ta? I have no recollection of the people I have killed. Ôi, tôi chẳng bao giờ nhớ lại những người tôi đã giết rồi. Tôi dối. Mình có đạn dây thần dính máu đây nè. Đó phát ướt là của ông kia mà. Ví. Ví đựng tiền của người phụ nữ tìm thấy ở đây. Nó dối rồi nhưng mà dối. Are you denying that you strangled Mrs. Tarleton with a length of rope? I'm not denying anything. You have to have proof.
Lackey. Dây thằng dính máu. We found a matching piece of rope in your Dám nói tôi thiểu năng. I think we'll find the blood will match too. I own no property. How could it belong to me? Tưởng con chối nha. A bus driver dropped Mrs. Terrelson near your camp around 2 a.m. Why did you take her up to the hill? Which hill? I have many places. I go where I please. Cái lời khai á, nếu có lời khai là có người thấy người vô gia cư á, đốt xe, túi sách nạn nhân. Số 2. Tôi nhớ chỉ có lời khai thôi. What are you staring at, boy? Từ từ đó. Loại trừ. Nghi ngờ. You are clearly insane, Ackerman. The state of California does not execute mental patients. I don't know the names of the women I've killed, but I've killed many of them. Their necks are so fragile. Stuart Ackerman, I am charging you with the murder of Teresa Terrelson. Sao? Mày vô tù. A man down on his luck I can abide. But a filthy red who chooses to live outside the rules of society I cannot stomach. Maybe poor Teresa Tarleton will provide the catalyst we need. I've spoken to the chief and the mayor, and I think it's time we send some men in to remove the godless and send them on their way over the county line. A grand day that will be, gentlemen. And a grand result you have brought me. You two are fast becoming my finest crusaders. Và sao à? Sai cái kia đó. Cũng quá trời luôn. Sai cái ông chồng. Lỡ tới quán bar rồi. Và là cái ông phe này thích cái bà ca sĩ nha. Cái ông Nhi chính mà thích bà ca sĩ. Tôi nhớ là hình như ông này không có vợ mà ta. Nhạc vậy không biết chính bản quyền không nữa. Ngày xưa là vậy đó, là thư giãn đó nên ông mà cũng hay chứ. Tới bà tiếp theo rồi, tới nạn nhân tiếp theo rồi. Ui. Kìa, càng thấy rõ mặt của nó rồi nha. Thôi xong rồi, chết rồi. Of course we will look into it. Yes, I'm aware that it's an election year. Keep a hold of your hat, Counselor. Now is not the time to lose your... Quỷ viên gọi cho cảnh sát luôn. It would appear that someone has hocked a rose gold wedding ring and matching engagement ring. Sound familiar? Deirdre Muller. Press the pawnbroker and see what you can find out. The address is 348 South Main Street.
Vẫn chưa bắt được thằng hung thủ á anh em. Khó. Vẫn chưa bắt được thằng thường Việt đen. Cái này là cái xác thứ mấy anh em? Thứ 6 rồi. 6 người bị giết rồi. Khoảng 40 tuổi. Đi. Tiếp tục thôi. Vẫn chưa bắt được cái thằng đó. Sừng ga. Lụm chiếc nhẫn nữa. Ôi mình tới mấy chỗ luôn kìa. Nhiều địa điểm quá. Có nhiệm vụ đó. Điều tra tiệm cầm đồ trước đã. Đi. Need a drink. I got the jitters again. You know the way. You can drive. You've got to admit, this is looking odd. Anyone could pawn a ring. But if you take it along with all of the other indicators... Cole, Hugo Moeller was identified by the school's groundkeeper. He's our guy. Witnesses have fingered the wrong guy before. He ran, for God's sakes. And he always maintained he was set up. How can I help you boys? Detectives Phelps and Galloway, LAPD. You have a rose gold wedding and engagement ring? David Bremner. Am I gonna get something for this pledge? Gave that bum money, now you guys are gonna leave me short. How much did you give him? $50? Try another number. 20? Try 10. Feel lucky you're getting it. I have the rings right here. Hai ba chiếc vậy. Thôi. What's this mark here? Cái dấu gì ở đây? Usually traceable. That one came from Hartfield's Jewelry down on Broadway. Thanks for the tip. Cái này giống như cái hiệu của cái tiệm Ngân Hoàng á, tiệm làm vàng á. Does this mark 22K. Hallmark. Gives you an idea of the quality. Chất lượng vàng. Vàng 22K. Đó đúng không? What have you got on the guy who brought these in? Goes by the name of Percy B. Shelley. Gave an address. 15 Poland Street, London, Tulare County. Can you give us a description of the man who pawned these rings? Not sure. Medium height, medium build. Dark hair, I think. Sorry. Trung bình, tóc đen. He just had one of those forgettable faces. We'll be in Nó touch. khuôn mặt khá dễ quên. Nói chung lần nào nhập nhiều người cầm đồ nên ổng không có nhận ra. Mình chỉ nhớ sơ sơ vậy thôi. Bây giờ mình có cái gì rồi? Điều tra xưng ra hiện trường thôi. Can you drive to this one? Để cho ông lái đi. We have a problem. We could have the local troopers check out the Tulare County address. The address is bogus. Purpose having fun with us. The guy who's been sending the Dahlia letters is also the guy who pawned these rings. How do you figure that one? Percy Bysshe Shelley wrote the poem that came with the Dahlia letter. If the Dahlia letters are genuine, then the man who killed Elizabeth Short may have also killed Deirdre Mullen. And how do we prove that, though? Skipper ain't gonna like this one. We're gonna have to rely on this guy tripping up on his own vanity.
You boys ready? Hai sẵn sàng chưa? Theo tôi. We should keep this development with the rings and wear a hat until we speak to the captain. We're all on the same team. Còn phải chạy vô à. Chain of command, Phelps. The skipper will decide Còn who kia lấy. needs to know. Got it? I get it, Rusty. I just don't like it. Chắc bấy đủ quá. Chạy ghê không? Hard, isn't it? Yeah. I look after all the rail depots. What have you got? The Negro, Nelson Gaines, called it in. I came down here to make sure him and the other guy, Jameson, stuck Còn ông around. người ở đây đã thấy được khi found the body? Something like that. Guy makes me sick. We'll talk to the coroner. Keep an eye on both of them. từ từ đã. Mình nói nạn nhân. Cái túi sách. Chắc có thông tin không? We could go over to the Sao lodge éo and see thêm what they trường? know about her. That's going to be difficult, Cole. Keystone Studio lot closed back in 41. Gì đây? Ừ. Someone was trying to get her to come home. Bức thư bị xé hết một nửa. Vô. Danh sách gì đây? This is a chit for personal items, not booze. It's an angle worth investigating. Với hàng rượu à. Diêm, lại là Diêm. Ngày xưa kiểu phụ nữ thích hút thuốc quá ha. Maybe someone had Điều mentioned. tra quán bar. Mọi cái vụ án này nhiều địa điểm quá vậy. Chết rồi, nhiều địa điểm quá. Chưa nói chuyện được với này đâu. Tôi coi cái xác không. Rồi là xác mặc đầu lại hết rồi. Rồi đập đầu. Smell? Có mùi lạ. There is Bình the thường. usual evacuation smell, but it appears she's been living rough for quite some time. Very strong smell of alcohol. Mùi The rượu rất nặng. autopsy will Con này tell, bà này but bị I nghiện would rượu. assume that she was inebriated. Bà này gọi là đang xỉn trong lúc bị giết. Tài kìa. Không đeo nhẫn. Rồi đeo nhẫn bên này. Another missing ring. Chiếc nhẫn nó bị Seems mất. I've been swabbing a lot of bare fingers recently. Can you be more exact about the time of death? No later than 2 a.m. The state the body was in, a 1 or 2 hour window is the best I can do. Rồi xong. What have we got here? White female, approximately 40 nữ years da of trắng. age, lipstick smudges on the face, but no writing, at least nothing legible. A blunt force trauma to the temple, nose, and eye regions. Dập tù đập vô Ligature đầu, đập marks vô thái point to dương. the probable cause of death, Nguyên nhân tử being vong. strangulation. Do siết cổ. Idea of the time of Lại là death? siết cổ hả? From her temperature, after midnight would be my guess. Giết sau nửa đêm. Giết máu như này. Đập máu văng ra tới đây. Kinh khủng khiếp. Blood splatter on the carriage. She must have been struck while standing up. Bị tấn công khi đang đứng. Detective Phelps and Galloway, homicide. Can you tell me exactly what happened? We were shutting cars over to the main line when I saw this man here lying on top of this woman. The woman wasn't moving and seemed to be in a bad way. What time was this? About 7:30 this morning, sir. Thanks for your help. Have you given Patrolman Hart your details? I have, sir. Thank you. You can go now.
Xong. Tôi tưởng là phải đấu trí thằng này nữa chứ. Mình không có đường leo lên đây. Không leo lên được. Rồi chiến thằng này. Phải đấu trí thằng này nè. Detective Phelps, LAPD homicide. John Ferdinand Jameson. We need you to answer some questions, John. If you don't mind, I prefer Ferdinand. Don't push your luck, knucklehead. What were you doing to the body, Ferdinand? Are you sure you won't be upset? Try me, Ferdinand. I was kissing her. Ồ, tôi đã hôn ấy. It's not against the law. Shut up. There's no Take law your against beating it. like a man. Turn out your pockets, Ferdinand. Tao hôn cái xác vậy. Cái son. Classic Carmine. Rồi thằng này kiểu biến thái không? Hung xác chết. Mà cũng đâu có nói được là thằng này giết người. Cũng là cái tiệm đó luôn. Is this yours, Ferdinand? No. I found it near her purse. Điều thấy được ở Thought ví she bà could use ta. some lipstick. Rusty, stop! Don't hit him. Hỏi rồi. You went through. Còn đã lục ví bà ta. It wasn't like she needed it. Took a look. Đúng rồi, có thiệt rồi. Did you take any money? Có Wasn't lấy tiền anything to không? take. I Có found gì the đó, đâu lipstick có gì in đâu the để lấy. backpack over on Tôi the chỉ lấy cái mat. son thôi. Not much else. Còn hộp bạc chim. You found the Còn là người phát hiện cái xác này. Yes, I did. Đúng thế. I Tôi làm worked. việc ở đây. I was coming off shift and headed home. Có gì hết ca và chuẩn bị về nhà. Xạo. Why didn't you report the body, Jameson? Do you know how this is going to look to a jury? A jury? What gives? I could tell that she was dead. Nhìn qua là tôi biết I bà ta came đã through here chết. about midnight last night. She wasn't here then. Let me belt him again. You're under arrest, Jameson. We'll see Rồi how bắt. it plays out. Until then, you can think a little on how you'd like to be treated. Rồi là thằng này nó không chịu báo sớm. I'm telling you, it's not illegal. Me and some friends of mine. Clyde, you get this sack of shit into a cell. I'll deal with him later. Sure, Rusty. Thông tin của vụ án này nhiều quá. Hình như là hết rồi đó, từ từ để coi. Hết rồi. Bây giờ là tới cửa hàng Levin. Cái hàng này là cửa hàng bán rượu. Từ từ đó, để coi nhiệm vụ tiếp theo đi. Đúng rồi. Tôi phải làm kỹ kỹ. Ôi, chưa được. Chưa biết thông tin. Để tôi gọi một cuộc gọi nữa. Giờ đồn lấy thông tin nữa. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an address on Levine's Liquor, closest store to the Santa Fe Avenue rail yard if possible. Just a moment, Detective. Closest store would be the one at 939 South Hope Street. Thanks, ma'am. Để coi địa điểm rồi đó. Đi thôi. Lâm. Rồi. Ok, trả đi. You're behind the wheel. You read that those goddamn Chinese want to sell the relief food that we're sending them? Yeah, I read about that. Those people are starving. They can't do that. Want to sell the food to fund the civil war against the communists. Really? Guess that's okay then. Armies can't fight without food. You spend all your money on weapons, but you still have to have the will to fight. Unfortunately, the Reds will win in China. Watch your mouth. You know what you're saying? The people of this country overthrew a king. You think the Chinese will balk at an emperor if they are starving?
can I do for you? LAPD, Phelps and Galloway. We're making inquiries into the murder of Evelyn Summers. Evelyn? Còn em mất rồi She's sao? dead? Evelyn. You knew Evelyn Summers, Mr. Không biết bà ấy à? Robbins. Yes, Robin. I knew Evelyn. Vâng, tôi biết bà ấy. I was a good friend of her Tôi là ex-husband. bạn thân She với kept chồng some of her cũ của stuff cô ấy. here. Can you show us, please? Sure. Come this way. You got some fine stock here, Mr. Robbins. Thằng này bán rượu. Well, you let us Hàng take đồ some ngon. for the road. This Kêu ông case khen. gets solved a lot. Ông cộng sự đưa ông khen. He's joking, Mr. Robbins. Ủa, có cái phòng đấy. I'm guessing Evelyn hadn't held down a job for quite some time before she was killed. Mới vừa tìm việc xong bị giết luôn. Rồi lên kiểu When cũng vô exactly gia did cư. Evelyn work in the pictures? A few years ago. Làm hãng phim. She worked in legal copyrights for music. Luật bản quyền âm nhạc. Bà này bà làm nhạc. Có trái bowling ở đây. Đó. Rawlings bowling alley. Maybe Evelyn did something other than drink in her spare time. Rawlings. I know that place. Corner of 9th and Grand. A lot of cops bowl there on Tuesday nights. Phần của ai đây? Bà này có con rồi. Bà này lớn tuổi. Bà này như này lớn tuổi, con lớn. Phần nhiều quá ta. She wasn't always such a loner. Phần đó còn trẻ. Evelyn was reading Aristotle. Đang học rồi. Evelyn wasn't stupid. The only stupid thing about her was her need to drink. Hả? Từ từ. And she was borrowing books from Grosvenor McCaffrey. Sách này mượn. Hết chưa? Tôi coi kìa. Rồi. Tôi còn thông tin đó. Hay là nói chuyện với ông kia ta. Vẫn còn thông tin. Vô đây. Luôn. Liên lạc với nạn nhân. We're trying to account for Evelyn's movements yesterday. She came by in the morning. A social visit to pick up some of her things? She had a couple of bucks and bought a quart of rye. She was an alcoholic Sai and your rồi. friend, and you still kept selling her booze. You ever try to stop an addict, detective? Better me than having her buy methylated spirits from the hardware store. Were you and Evelyn close, Mr. Robbins? Not many people will be sad she's gone. I'll be one of the few.
Cái mặt ông này khó đáng quá à. Chớp mắt rồi, nước miếng. Cô này không bằng chứng. When Evelyn bought the Đúng booze, sai. did she say who she was meeting or where she was going? Cái bạn này A khó đáng young quá. drinking friend of hers, I think. Don't recall his name. Do you know a friend of Evelyn's by the name of McCaffrey? Not personally. She talked Đúng about sai luôn. Supposedly he fought it. Chán luôn. Phải đi. Cái ông này không đoán được luôn cái mặt ông chứ. Một kiểu một à. Ông này mà gọi là đi không mà giờ giết người cũng không nhận ra được. Thử làm lại cái đoạn này. You kidding? I could save all year and never afford that. That's the guy from the papers. Leave him be. Lại đoạn này thôi. Let me guess. Hiding from the wife? That's all? I can be more used to you than that. Tôi nghĩ chưa đủ thông tin. Không có tờ luôn. Tôi cũng chưa đủ thông tin để nói chuyện với ông này. Coi lại thôi. Rồi là mình chọn 3 cái sẽ hết 3 cái. Cái đầu tiên hình như là tôi chọn là liên lạc với nạn nhân nè. Chọn nghi ngờ thật ra cái này lại đúng nha. She came by in the morning. A social visit to pick up some of her things? She had a couple of bucks and bought a quart of rye. Any idea where the money came from? She didn't mention it, but she did say the booze was a present for a boy. She said they had been fighting and she had to make it up to him. Were you and Evelyn close, Mr. Robbins? Many people will be sad she's gone. I'll be one of the few. Mày khó đáng quá. Tôi dối rồi. Why the ongoing interest in Evelyn, Mr. Robbins? You sure you had nothing to do with the breakup of her marriage? You think you can prove that I was involved with Evelyn? Ngoại tình.
Còn cái nào ta? No offense, but having cops in the store scares away Tôi đang nghĩ cái customers. này nè. Cái này tôi đang bí thôi. Không biết bằng chứng, mình chọn cái nói dối là đúng rồi đó. Giờ phải lên kênh kia coi tôi đúng ghét cái nhân chứng này luôn. Gentlemen, I have a store to run. Rồi đừng có hói tôi coi. Không biết tôi đang chơi ở đâu luôn. Rồi lố. Này ở đây nè. Tại nó giải nhanh quá, mình tua một cái là qua luôn cả cái vụ án khác rồi. No offense, but having cops in the store scares away customers. Rồi đợi tôi xíu để tôi coi. Hình như là nó đi cái hướng khác. Không có chịu thì chứ. Nó không đi giống cái hướng mình đang đi. Mình đang nghĩ là nó là cái nào. Gentlemen, I have a store to run. Ủa, nó đi giống hướng của tôi mà. Từ từ tôi nhanh quá. Em đợi xíu. Mọi người đợi xíu để tôi tua. Bắt được ông này mới được. Bắt bài rồi không được. Cái đầu tiên là cái ông nói thật. Rồi cái thứ hai đi. Lố rồi. Giờ mình nhức cái đầu lắm. Cái mặt ổng No tính. offense, but having cops in the store scares away customers. Rồi cái mặt ổng tính queo à. Không đoán được. Không, ổng nói thiệt á. Từ từ. Nói thiệt anh em. Looks like I made a mistake. I got the impression Ổng nói thiệt, ổng nói thiệt. sleeping rough of late. Cái câu ổng nói thiệt á thì tôi nghĩ ổng nói xạo. Mà câu ổng nói xạo tôi tin ổng nói thiệt. Her mother was trying to get her back on the straight and narrow. She's old now. And to be honest, you have to have a good reason to want to get back on. Do you know a friend of Evelyn's by the name of McCaffrey? Not personally. Cái này là ổng nói xạo nè. Nhưng mà hồi nãy là tôi lại tin ổng nói thật. Cay tôi chứ. We're struggling for leads, Robbins. Đã chọn Did ngược she lại hết know trơn luôn. McCaffrey? She idolized him. From what I gathered, the feeling was far from mutual. He seems to peddle a revolutionary stance, fixing the ills of society. You could see how it would appeal to down-and-outs like Evelyn. Thanks for your help, Mr. Robbins. No problem.
Hey, I'd like to make arrangements for the funeral. You think I could get in touch with Evelyn's mother? Put in a call to the watch commander at Central Station, Mr. Robbins. He'll be trying to reach the next of kin. Thanks. Get the guy, huh? Evelyn never hurt anybody. Rồi xong. Bây giờ đi đâu đây? Thì cho bán ba. Thì cho bán ba. Ủa, ở đây chưa xong mà. Và là cái khác nữa. Cứ đi từng bước một thôi. You drive. I need to go over the case notes. Drink, fellas. Phelps, Galloway, homicide. We need to ask you some questions concerning Evelyn Summers. I'm Walter Mensch. Evelyn Summers, what is it now? You knew Evelyn? As well as I wanted to know Evelyn. She's a pain in the ass, always coming in here, cadging drinks, never had any money. She was in just a couple of nights ago. Did she ever tell you where she was staying? I don't know. I think she was living rough. She had that kind of stunk about her. Who did she drink with? A bunch of these guys. Ask around. What's your name? Tên là gì? Grosvenor McCaffrey. À, Mind if I ask you some questions, Mr. McCaffrey? I'm just a nạn starving nhân mượn writer. sách của thằng này. What do you want to ask about? Evelyn Summers, and why she was found beaten and Đúng strangled rồi, in the một rail vụ án là mất depot một on tiếng đồng hồ Santa của anh. Fe. Okay. I see your point. How well did you know her? Anh quen Can't bà say ta that đến I mức knew nào? her. It was more like I was aware of her. Do you have a criminal record? À, có Mr. tiền McCaffrey? án tiền sự gì không? Nothing serious. Có gì nghiêm trọng? I've had a few skirmishes. Tôi dính vô vài vụ đụng độ. Tạo. You want to save me some time, or do you want me to look up your file? Industrial disputes, strikes, Tranh chấp lao động, quyền workers' công, rights, quyền công nhân, that kind of thing. những thứ như Regular thế. fifth columnist. Một tay Nice phản to động meet điển you, hình. comrade. Rồi chịu chống phá. You say you barely knew Evelyn? Anh biết cái này như sơ sơ. Yes, Đúng, that is chính correct. xác là thế. Lại nói dối rồi. Biết sơ sơ mà nó sao trong quyển sách. Đúng không? Biết sơ sơ là không trong quyển sách được. Cùng một tờ thử. You're lying, McCaffrey. You looked down your nose at Evelyn, but you knew her, and you have some idea of what happened. I hope you're holding aces. I'm telling you again, I barely knew the woman. Nhìn mặt là biết nói dối rồi, nhưng mà không biết cái nào là bằng chứng luôn. Tôi nghĩ là cái cuốn sách đó. Anh em nghĩ sao? Cái nào? Cuốn sách hay là cái gì đó?
cuốn sách rồi. Why would you lend her your book on metaphysics if you only knew her in passing? It was more than that. A Renaissance man like yourself lending his books to his acolytes. She hounded me about that goddamn book, and then she lifts it from my apartment and lies to my face that she didn't take it, as if she could even comprehend any of it. Bà đó ăn cắp chứ không phải là mượn. I saw her go into a hotel with Tiernan last night. They had booze in a paper bag. He's your man. Thank you for the information, Mr. McCaffrey. Hai giây game này phải kiên nhẫn. Rồi anh có khi nào thấy em chơi mấy game mà không cần sự kiên nhẫn không? You know the way. You can drive. And where exactly are we Chúng going? mới bắt được thằng này nè, xong rồi nè. Tới cái quán pizza thôi. Quán bowling. Car 11K, car 11 King, KGPL. 11 King. Sao nó kêu tôi về đồn ta? Từ từ đã, nhiệm vụ đó. Không, cứ đi quán bowling trước đi. Xong rồi về đồn cùng một lượt luôn. Đi đây. You can drive. Guy gave his wife a tap. I'd say all's fair in love and war. That's the guy from the papers. Solved that big case. Grab one with the works. Vô. Is someone gonna tell us what the hell is Kipling going is on? downstairs with Ray Pinker and Carruthers. Nó sao nó chở tôi về đây? Muốn tới đây mà. Phải đi. Can you drive to this one? Ủa? Không khứa này đi. Thôi, lỡ rồi, vô đồ trước đi. Nó không chịu đi với tôi. I didn't want to arrest the kid, so I gave him a dusting he wouldn't forget. Đâu rồi? Ở đây à? Bên kia. I've been in this job 20 years. Phải làm hai nhiệm vụ hay sao á? Phải có chắc có thư của thường Việt đen rồi. Để chưa bắt được nữa. How bad is it? Come on, you could tell me. You wait. 5 years from now, all our jobs will be done by robots. Có đâu vậy? Đây đúng không? I swear, this town's going straight to hell. Vệ sinh mà. Bên này. What's this about, Captain? Ray and Mal have some concerns over the Henry and Muller cases, which I don't want aired outside of this room. The evidence is solid, Captain. I agree, Rusty. It's just that corpses keep piling up. Copycats. I've been banging the same drum. But the notes and the lipstick messages. Evelyn Summers, Cartel Classic Carmine. Each woman, same brand, same color. Teresa Terrelson didn't have a lipstick message. Technically, you're right, Rusty. She didn't have any lipstick. But she did have a message. We found it beneath her dress, scraped with a sharp stick. What did it say? You sure you want to know? Ray?
As far as we can be sure, it said cunt BD. That's one way of looking at it. Looking at what? Cunt is all about access, Phelps. You're married, so yours is mortgaged. Some of us like to pay by installments. This guy doesn't like to pay at all. Why are you so angry, Mal? Because I just had to fire one of my assistants. He was a friend of Jameson's. God knows what he might have been up to. Captain, we have good leads in the Summers case, but it's up to you to decide how we proceed. Keep this under your hat for now. And to follow up on Evelyn Summers, I want daily reports. We got our orders. Back to the Summers case. Get an address for McCaffrey. He'll have blown the bar. I'll meet you outside. I want to make có địa điểm mới này. You know you made it. Phải bắt thằng đó à? Bắt cái thằng nãy cho mình thông tin á. They say we bust in there and find the goddamn evidence. Đi. Phải làm theo nhiệm vụ thôi. You know the way. You can drive. Let me pose a question. Depends. What's it got to do with it? Morals. Would it bother you to put the wrong person away? Depends. On what? On whether anyone except the poor son of a bitch in the slammer ever found out. Hello, Rusty. Two on your usual lane? I'm Detective Phelps. Homicide. You must be new. What's your shoe size? We're conducting an investigation, ma'am. Do you know the name Evelyn Summers? Sounds like I should. Oh, maybe it could be Jimmy's friend. Jimmy? James Tiernan. He's a pin setter. One day he introduced me to a lady after work. It stuck in my mind because she was much older, too old for him. Where can we find Jimmy, Florence? He'll be hopping around the lanes toward the back. Thanks, ma'am. Kìa nó Let's kìa. go get him. Chạy rồi. Tiernan! LAPD! Đuổi theo. There! Phải đua xe theo rồi. Ủa lấy chiếc xe nhanh đúng không? What are you waiting for? Get after him! We might go faster if we weren't carrying the extra weight. These are flashy cars to be parked outside a bowling alley. The lanes attract a fast-living individual with money to burn. Or a middle-aged individual with the need to feel virile. I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Another runner. Well, at least we've got Đuổi theo. Why do they always run? I'm sure we've got the wrong person in more than one of these homicides, but they always seem to land it. You know, your theories are not airtight by any means. Phelps, you gotta get me closer. If this isn't the killer, we can at least get him for reckless endangerment. That's unless he runs into a wall and saves us all the trouble. Hit him, Cole. Spin him out. Going through the square. I hope the people see him in time to get out of the way. Nó lì chứ. What if they run because someone's setting them up? Because they feel like the deck is stacked Ông against cú đó mà them? chưa lật Don't xe. make up ridiculous stories for them, detective. Leave that to the perp's imagination. Lì mày. Put your hands where I can see them.
Ông cho nó nhớ. Rồi xong rồi mọi người, khoảng cỡ 10 phút nữa là xong cái vụ án này. Rồi, gọi điện thoại đã. Lấy thông tin của cái thằng mà cho mượn sách á. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address for a Grosvenor McCaffrey. Grosvenor McCaffrey. Apartment 6, 126 Yale Street, between Ord and Alpine. Thanks for your help. Are you drunk, mister? Or are you just cracked? Có địa chỉ rồi. Chạy về cho ông Kim chở, bắt hết về đồn đi rồi tra khảo một lần một. You drive. I need to go over the case notes. You can drive. Chung cư. Rồi nhà nó là số mấy? Cái địa điểm rồi. Đi kiếm. Cứ cái cổng màu vàng là mình sẽ vô được. Đi kiếm. Đây. Doesn't look like anybody's home. Terrible shame. Means there's nobody to let us in. You want to do the honors, Phelps? Đập cửa vô. Điều tra đây. I don't think so. Chích máu rồi. Thằng này giết chứ không ai hết trơn. He said he was at home. He said he didn't know her. And we have the book. Let's see Carruthers argue his way out of this one. Is that you, Grosvenor? Who are you guys? What are you doing in here? We're from the LAPD, ma'am. Do you know where we might find McCaffrey? I'm his neighbor. Is he in trouble? Look, lady, we need to find him, and in a hurry. Are you going to give me trouble? He has a pigeon coop up on the roof.
He spends his mornings up there when he's been drinking. How do we get up there? Down the hall and up the stairs. Nói trên sân Drunk thượng. and in command of a Lúc carrier. mà nó sẽ là buổi sáng nó sẽ dịch dẫn chơi với bồ Surely câu. we can write him up for that. A citation at least. Thằng này giết người chứ gì nữa. Vũ hung khí nó để trong nhà kìa. Woman who stabbed her husband and then pushed him in front of the car? That's the cop who caught her. Nói gì? Grosvenor McCaffrey. Running on a hangover, McCaffrey? Sit down Đâu? and we'll talk. I'll go get our wheels. Rồi. You a runner, McCaffrey? Stay and fight the good fight. Chạy chi nữa cũng bắt rồi. Ông kia ông gọi chuyện tới chặn đầu nó rồi. Ở đâu? Có xe rồi. Lock him up. Throw away the key. Quýnh rồi đó. Bây giờ. Can't we talk about this? Mày vô. Mày. Mày. Mày vô. Can't we talk? Mày nè. We need to get downtown and wrap this thing up. It's got to be McCaffrey. Về trung tâm thẩm vấn. Unless Tiernan set him up. I don't think that asshole Jameson did that. Không rồi đó. Whoever did it. At least it wasn't that Dahlia fuck. How do you know that McCaffrey didn't do the dog? We have a list of over 200 suspects. His name was never on it. If you think the list is exhaustive, Rusty, who am I to argue? Listen, let's just work the case at hand, shall we? Then we can sit down and put all the puzzle pieces together at a later date. I'll hold you to that. You sure you can make it stick with one of these suspects, gentlemen? It's either McCaffrey or Tiernan, sir. I think Jameson is an aberration. All right. I'll deal with that degraded lunatic myself. He's got some fearful retribution coming. Tiernan isn't one, McCaffrey isn't two. I want a confession from one of them. Don't fail me, young fellows. Phòng số 1 hoặc phòng số 2. Tôi đều tra khảo hết cả hai thằng. Rồi số 1 trước đi. Thằng này thì không phải là Why did you run? tao coi chạy. I was the last one to see Evelyn that night. I knew you would think it was me. Can you describe your relationship with Evelyn? I barely knew Evelyn. Biết sơ sơ nữa kìa. Phải biết sơ sơ. Dối rồi. Nghi ngờ nha. Sounds like half an answer to me. Tại... Were you sleeping with her? That's none of your business.
Aristotle's Metaphysics, the book that belonged to McCaffrey. McCaffrey saw her looking at it once and laughed in her face. And you're saying Evelyn stole it. She wanted something of his. Có thật rồi. You don't like McCaffrey, do you, Tiernan? Shit. Làm lại nha anh em. Thằng này cái mặt nó cứ càng về sau cái game càng khó đáng quá, nó giấu bớt cái chi tiết. Cái này nó xạo như nó thiệt chứ. Tôi phải giải được cái này thôi mới đi ngủ. Vậy. Those bike boys get any on the side? Why did you run, Tiernan? I was the last one to see Evelyn that night. I knew you would think it was me. Can you describe your relationship with Evelyn? I barely knew Evelyn. Keep lying to me and I'll have you charged and in front of a grand jury before your feet touch the ground. How can you possibly prove Evelyn and I were more than friends? Is the captain in? Yes. You were smoking a cigarette in the other room? Do I need to fill this out? I only talking to you. Thằng này là thằng mà em đi dẫn đi cầm chắc luôn, có tóc đen đó. Look. Does this mean I lose my license? Say not. Đúng khó là gì sao nó khó quá. Biết là nó nói dối nhưng mà không có bằng chứng. Is standing around saying nothing, is this some kind of mental torture? How long is this gonna take? Yeah, okay. You didn't know about the insurance. Em đợi tôi sẽ đưa tôi qua đoạn này coi. Tôi coi là nó chọn cái gì. Chọn nói dối là đúng rồi đó, nhưng mà tôi không biết cái bằng chứng nào. Chọn sai cũng fail luôn. Nó cãi liền. You should let me go now. I've done nothing wrong. Cái này nè. McCaffrey gave you up, Tiernan. Thằng này dẫn cái nạn nhân vô khách sạn. I met Evelyn at the public library. We would read for a while and then go for a drink. Tôi quên cái chi tiết vụ cái khách sạn luôn. I hotel room and had some more to drink. I must have passed out. I woke up and she was gone. What time was this? Around midnight, maybe later. And there's no one who can confirm this. No, there isn't. I knew you wouldn't believe me. Tôi biết ông không tin tôi mà. Aristotle's Metaphysics, the book that belonged to McCaffrey. McCaffrey saw her looking at it once and laughed in her face. And you're saying Evelyn stole it. She wanted something of his. Tôi chọn này là nói thật luôn. Chắc là nói dối. Cái mặt đó anh em coi đi, cái mặt nói dối nó không gọi là không có biểu hiện gì luôn, không có đá mắt, không có nuốt nước miếng gì luôn. Nó chỉ hơi chớp mắt thôi. Where's the phone? I only talking to you. You going to release me now? We either hang this on you or McCaffrey. You better give us something. McCaffrey's been in trouble with the law before.
mean, he always makes out it was some kind of labor dispute, but, you know, I'm not so sure. You and Evelyn were drinking together last night, and she had no other place to stay. I don't know what happened last night. I don't remember. Cũng nói dối rồi. Mà họ đánh dữ lắm. Biết nói dối rồi đó, nhưng mà không biết là mình có bằng chứng hay không nữa. Nói dối rồi, từ từ. Tôi coi qua cái đoạn này đó. You're lying, Tiernan. You'd been fighting with her. You fought and... I'm not lying! She got up and left! That was it! She left, but she came back. She bought you a quart of whiskey to make it up to you. She told the liquor store owner. You're in deep trouble, buddy. She said she loved me. Ông chủ quán rượu nói là cô ta mua rượu để cô ta nói là sau một cuộc cãi vã. McCaffrey was a writer, and McCaffrey was a hero. McCaffrey cared for the little guy. Did you kill her, Tiernan? I might as well have. I kicked her out. She had nowhere to go. Có nghĩa là thằng này thích bà đó, nhưng mà bà đó lại thích cái thằng kia. Đúng rồi. Do you own a car, Tiernan? Có xe riêng không? Không, tôi không. Have access to a lug wrench? Phải dùng cơ để làm gì? We use a lot of them to clear jams in the pin setting machines. Nói dối rồi. Nói chung là bằng chứng nó chưa có nhiêu đó đâu, quan trọng là mình chọn đúng á. Hết rồi, hết bằng chứng rồi, nó có nhiêu đó rồi. Nghi ngờ đi. Coroner's report says that Evelyn was killed with a wrench. I think you did it and then planted the evidence at McCaffrey's apartment for us to find. We went to his apartment. McCaffrey was up on the roof. Evelyn stole the book. Thằng này nó nói là nó tới, nó đâu tới căn hộ của thằng đó. Said he would put her out of her misery. He can be Tự very khai rồi. Đừng phỏng vấn. Chưa biết phải thằng này giết hay thằng kia giết chưa biết nha. Evelyn was missing a ring from her right hand. That's strange. She always wore it. A big black circular disc with a white E in the middle. It was made from an old typewriter key, a present from the prop department at her old movie studio. We're going to talk to McCaffrey. You need to think about what you've told us, Tiernan. You're not in the clear. Con kia thẩm vấn kia. Tôi nghe là thằng kia không? Mặt kia gian lắm. You ready to answer some questions? Sẵn trả lời hỏi I chưa? have all the answers. People who run from the police usually have something to hide. Touché, detective. Let's see where this takes us. Nguy hiểm hơn. Evelyn died sometime around midnight. Remind me, where were you? Tối hôm qua đi đâu? Của nhà viết sách. Writing. I'm working on a manuscript. Nói chuyện giờ bản thảo. Có xạo. Bạn làm biết nó xạo. Chính đâu?
Vấn đề là phải có bằng chứng mới nói chuyện với nó được. Nó xạo quá nè. Haven't you got parking tickets to hand out? Cuốn sách. Chết cha rồi. Mà không có bằng chứng rồi. Đừng đợi xíu nha, khoảng cỡ 10 phút nữa là xong. Không có bằng chứng này nè mọi người. Thiếu bằng chứng này rồi. Thiếu bằng chứng nữa rồi. You guys got somewhere you need to be? You're ruining the ambiance. Thiếu bằng chứng rồi. Quét ở nhà nó chưa xong. You're lying, McCaffrey. You were out at the rail yard. And what do you have that proves I was there? Thiếu mất bằng chứng rồi. Nhảy rồi. You're going to have to do better Thiếu mất một than cái bằng that, chứng rồi. detective. Nhảy đó. We found the lug wrench that Evelyn was battered with in your apartment, and the note from her mother, and your blood-stained clothing. We have you cold, McCaffrey. You think if I could be bothered to murder Evelyn Summers, I would be stupid enough to leave the evidence in my apartment? Thằng này kiểu lấu cá lắm. Đừng có cho thằng vô tù. Đừng thiếu một chứng tức ghê á. Haven't you got parking tickets to hand out? I don't believe you, Grosvenor. The evidence says that you killed her. You can prove that I wanted to kill Evelyn? Có lần tao có thằng này rồi. Thằng đi ca ngày nãy. Tiernan is prepared to testify. Mày hết chối. You threatened Evelyn's life in his presence. Self-preservation. That's understandable. Okay, I'll level with you. Tiernan killed Evelyn. He came to me for help. I listened to him, and he explained why he did it. Tiernan went to you for help. You expect me to buy that? That's how it went down. I told him he made a terrible mistake, but he would be throwing his life away if he went to the cops. I took his things and told him I would dispose of them. But you didn't. Speak to Tiernan. He'll give it up. Đây là thằng kia giết cho phải thằng này. Thằng kia nhờ thằng này phi tan cái bằng chứng giùm, và thằng này nó không phi tan.
Đây. You spoken to McCaffrey? I can go, it's all been cleared up? Not quite. We have one more question we need to ask, James. Một cái nữa. Then I think we will be done. Sure. Go ahead. So Evelyn passed out, and you walked out. What happened next? I woke up in the morning, very hungover. I thought Evelyn would have come back. Nói dối rồi. Thử mình quất cái kia ra cái là nó xỉu liền á. Nó đúng rồi. Nó sẽ còn nghe điện thoại nữa. Ê, từ từ. Nghe điện thoại nữa hả? No, don't go! We both want the truth here. Có không cho tôi nghe điện thoại luôn rồi. Cái đó phải nghe cái điện thoại cái nữa mới được. Tại nha anh em. Gần sắp ra được cái manh mối rồi đó. Sắp ra được cái chân tướng sự việc rồi đó. Cái đó phải nghe điện thoại cái nữa. Nó lùi tới đoạn nào? Còn lại từ đây luôn à? Lại từ đầu rồi. I got the jitters again. Door knocking all morning, but I got to make in the car in the end. Why did you run, Tiernan? Làm nhanh thôi. I was the last one to see Evelyn that night. I knew you would think it was me. Can you describe your relationship with Evelyn? I barely knew Evelyn. Còn nói dối đúng không? Keep lying to me and I'll have you charged and in front of a grand jury before your feet touch the ground. How can you possibly prove Evelyn and I were more than friends? Với hai nạn nhân này. McCaffrey gave you up, Tiernan. He says he saw you go into your hotel with Evelyn. I met Evelyn at the public library. We would read for a while and then go for a drink. Last night we went back to my hotel room and had some more to drink. I must have passed out. I woke up and she was gone. What time was this? Around midnight, maybe later. And there's no one who can confirm this? No, there isn't. I knew you wouldn't believe me. Aristotle's Metaphysics, the book that belonged to McCaffrey. McCaffrey saw her looking at her once and laughed in her face. And you're saying Evelyn stole it? She wanted something of his. Chỗ này chỗ gì tôi quên ta? Rồi câu thứ hai đúng không? Is standing around saying nothing, is this some kind of mental torture? You hate McCaffrey. You're trying to frame him for this. You've got the wrong guy! How can you prove that? Hình như cái này là nghi ngờ thôi. Từ từ để tôi coi cái. Tôi quên cái đoạn này rồi. Không,
Nghi ngờ thôi á. You don't ask, you never find out. We either hang this on you or McCaffrey. You better give us something. Well, McCaffrey's been in trouble with the law before. I mean, he always makes out it was some kind of labor dispute, but, you know, I'm not so sure. You and Evelyn were drinking together last night, and she had no other place to stay. I don't know what happened last night. I don't remember. Nói dối à? You're lying, Tiernan. You've been fighting with her. You fought, and... I'm not lying! She got up and left, that was it! Mua rượu đúng không? She left, but she came back. She bought you a quart of whiskey to make it up to you. She told the liquor store owner. You're in deep trouble, buddy. She said she loved me. She wanted to care for me. But she would never stop talking about McCaffrey. McCaffrey was a writer, McCaffrey was a hero, McCaffrey cared for the little guy. Did you kill her, Tiernan? I might as well have. I kicked her out. She had nowhere to go. Do you own a car, Tiernan? No, I don't. Have access to a lug wrench? No, we use a lot of them to clear jams in the pin setting machines. Cái này chọn cái gì tôi quên rồi ta. Chờ lướt ngang cái tôi quên. I've done nothing wrong. Coroner's report says that Evelyn was killed with a wrench. I think you did it and then planted the evidence at McCaffrey's apartment for us to find. We went to his apartment. 7-12 ngàn xài cái gì? Up on the roof. Giúp cái xìu à. Evelyn stole the book. Tôi đã nói rồi. McCaffrey went crazy when he found out. He said he would put her out of her misery. He can be very cruel. Evelyn was missing a ring from her right hand. That's strange. She always wore it. A big black circular disc with a white E in the middle. It was made from an old typewriter key, a present from the prop department at her old movie studio. We're going to talk to McCaffrey. You need to think about what you've told us, Tiernan. You're not in the clear. Door knocking all morning, but I got to make in the car in the end. You know anything about this mess? That's correct. Anyone seen where Miss Wells went?
Is standing around saying nothing, is this some kind of mental torture? Ở bên kia đây. Cái này hồi nãy mình thấy nghe điện thoại mà tôi quên. Thằng này để tôi tập trung tôi làm cho lại. Ready to answer some questions? You think Giá I have cao any gì? answers? Thì bây giờ cái chip People who run from the police usually have something to hide. chip của bắp ông mua rẻ phải rồi, giờ ông mua chip của bắp ông xài được 2 năm là dục rồi, không được 2 năm nữa, 1 năm mà. Chip đó cái đời nhà Tống đời 5.000, mua chip tôi đang xài nữa, chip tôi đang xài đời 8 là cách 3 năm mà bây giờ đời 12 13 rồi, đời 13 rồi, nghĩ coi. Evelyn died Công sometime nhận around không? midnight. Mua về xong rồi chạy game không nổi, lúc đó uổng tiền, mua một bộ mới cũng vậy à, nó đôn lên nữa. Thì thôi ta để dành ta mua mẹ bộ xịn đi, tự nhiên mua chip của bắp. Cái câu này là mình thua. You're lying, McCaffrey. You were out at the rail yard. Câu này mình không có bằng chứng. And what do you have that proves Thôi I trả lời was lại đây. there? Không có trọng đại rồi. You're going to have to do better than that, detective. We found the lug wrench that Evelyn was battered with in your apartment, and the note from her mother, and your blood-stained clothing. We have you cold, McCaffrey. You think if I could be bothered to murder Evelyn Summers, I would be stupid enough to leave the evidence in my apartment? Cái chọn gì tôi quên rồi, chưa kịp đọc nữa. Tôi đang trả lời tin nhắn. Công việc có vừa like vừa làm công việc nữa. Mà con game này mà không đọc là không biết gì luôn, thua luôn. Không đang ngần ở đây ta. Tôi phải trả lời vừa like vừa trả lời không có đọc kịp. Đây là câu thứ hai đúng không? Cái con này là mình, nếu ví dụ như tôi muốn coi đáp án tôi cũng phải. Haven't you got parking tickets to hand out? Nhanh lên cái thằng này. Tôi còn phải coi nó trả lời sao, xong rồi cái thằng này hỏi thì sao. Trong khi nó vừa trả lời tin nhắn nữa, điên cái đầu thiệt chứ. I don't believe you, Grosvenor. The evidence says that you killed her. You can prove that I wanted to kill Evelyn? Tội đúng không? Lời tội nè. Tiernan is prepared to testify that you threatened Evelyn's life in his presence. Self-preservation. That's understandable. Okay, I'll level with you. Tiernan killed Evelyn. He came to me for help. I listened to him, and he explained why he did it. Tiernan went to you for help. You expect me to buy that? That's how it went down. I told him he made a terrible mistake, but he would be throwing his life away if he went to the cops. I took his things and told him I would dispose of them. But you didn't. Speak to Tiernan. He'll give it up. Đi ra ngoài lấy nghe số điện thoại thì nghe điện thoại đó. Một chút xíu là fail cái này, nãy bị fail vụ này. Operator, message for KGPL.
through now. Phelps, 1247. Nhanh lên, nhanh lên. How could I help, Detective? I need the jacket on a Grosvenor McCaffrey. Lục hồ sơ của thằng này luôn. Just a moment, Detective. McCaffrey was formerly under surveillance by the Red Squad. Convictions for petty theft. Anh chậm chạp. Dishonorable discharge from the Army during training at Syracuse. Assault on a local woman. Hành hung phụ nữ ở bản địa. Ôi, hắn đánh phụ nữ gần chết. Rồi, mày có tiền án rồi thằng này. Door knocking all morning. Thằng đó rồi chứ không thằng nào hết trơn nữa đó. You spoken to McCaffrey? I can go, it's all been cleared up? Not quite. We have one more question we need to ask, James. Then I think we will be done. Sure. Go ahead. So Evelyn passed out, and you walked out. What happened next? I woke up in the morning, very hungover. I thought Evelyn would have come back. Em đợi tôi xíu để tôi coi nó có trả lời sao. Tôi là 1.5 thì cho nó nhanh. I know you're lying, James. You went out looking for her. Tell me what really happened. I don't know what you're talking about. How can you say I wasn't in that hotel room? Này, dưới này nè. Rồi, You wound up at McCaffrey's. You were still incredibly drunk. You passed out on his floor. It's time to tell me what really happened. McCaffrey woke me up the next morning, and he showed me the lug wrench and the letter and the box, and he said I came in with him last night. Cả hai thằng đều giết người. He said that I killed Evelyn, and that it was all over the radio, and that he would protect me. Thằng này có giết người, thằng kia giết đó. And Thằng I này don't sẽ know, đâu biết đâu, Detective, for the cái thằng life kia of đổ me, thừa I cho can't này luôn. remember a goddamn thing. And I was angry with her. Really angry. I could have done it. It wasn't me. Tôi giống như thằng kia nhìn mặt điểm lắm. Wait here. No. Vậy xong với tôi rồi. Kêu chúng ai hết trơn. Hết dấu tao rồi. Phục vụ cho quân đội. You were in the war? Yes, I was. Seeing the things that I saw, it changes a man. I came back here determined to change things. All I wanted was a pen and an opportunity to speak out. You told us before that you had only minor run-ins with the police. You didn't mention petty theft. I've never been in trouble for violence. That's the salient point here, isn't it? Hai ba. Chọn cái nào đây? You're lying, McCaffrey. You have a history of violence towards women. How do you turn a couple parking tickets and a petty theft misdemeanor into an Thằng assault này điếm lắm. charge?
nói chứ ai vậy. Cái tiền án này nè, cuối cùng. We know all about you and your dishonorable discharge, beating some poor woman near to death in Syracuse. You've never been in combat, McCaffrey. Your whole life is a fraud. She was a goddamn peasant whore. She tried to steal from my wallet. I could have fought for this country. I could have. You beat her because she stole from you, because she tried to outsmart you. The ignorant audacity of the bitch. What is a man supposed to do? Sit there and take it? How is a man supposed to call himself a man? And Evelyn Summers, a poor, drunken nobody, stole your book. And she got what was coming to her. Không. Buộc tội nha. Bà đã ăn cắp sách của thằng này giết luôn. Governor McCaffrey, I'm charging you with the murder of Evelyn Summers. She was a sad lady who never hurt anyone except herself. I hope God finds a way to forgive you. Congratulations, boys, you bagged the fine catch. Another red to boot. Grand. Now, I want you to put this business about a repeat offender out of your mind. This McCaffrey creature shows no remorse, and neither will the grand jury. You would have to walk a long mile to find a better candidate for an unmarked plot in the prison graveyard. Yeah. Vụ án này căng thì. Cũng sao. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Đừng nghỉ luôn. Quá trễ rồi, bữa nay live quá khủng khiếp rồi. Ok. Bye bye.